321. Chuyến bay mang số hiệu VG507 khởi hành từ Hà Nội đến Đà Nẵng. Thời gian bay dự kiến đến sân bay quốc tế Đà Nẵng ngày hôm nay sẽ là 1 giờ bay. Vì sự an toàn, điện thoại di động và các thiết bị điện tử phải được tắt nguồn hoặc chuyển sang chế độ máy bay. Quý khách vui lòng cài dây an toàn, dựng thẳng hướng ghế, gập lại bàn ăn phía trước, mở tấm che cửa sổ và không hút thuốc trong suốt thời gian bay. Xin cảm ơn và kính chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of the jet, Captain Sandeep Devendra, First Officer Nam Long, the servant and all crew members, we would like to welcome you on board Airbus A321, flight number PJ507 to Da Nang. The flight time to Da Nang International Airport today will take 1 hour. For safety reasons, all mobile phones and electronic devices must be switched off or switch to flight mode. Please ensure the seat belt will be fastened. The seat belt is upright. The retractable is stowed. The window shade is opened and refrain from smoking during the whole flight. Thank you and have a pleasant flight. Cabin crew to your demonstration, please. Vietjet xin kính chào quý khách. Vietjet có bao nhiêu on board? Thưa quý khách, vì sự an toàn, sau đây, tiếp viên sẽ hướng dẫn cách sử dụng các thiết bị an toàn trên máy bay. Ladies and gentlemen, for safety reasons, we will now demonstrate the safety equipment. We ask for your attention. Đây là dây an toàn. This is your seat belt. Quý khách cài dây bằng cách ấn phần mặt phẳng vào đầu khóa, thắt chặt bằng cách kéo đầu dây. To fasten, insert a metal tip into the buckle and tighten by pulling the strap. Và mở bằng cách nhấc đầu khóa. To unfasten, lift the flap. Khi tín hiệu cài dây an toàn bật sáng, quý khách hãy trở về chỗ ngồi và cài chặt dây an toàn. Whenever the seatbelt sign is on, you must return to your seat and fasten your seatbelt. Đây là mặt nạ dưỡng khí. This is your oxygen mask. Trong trường hợp mất áp suất, mặt nạ dưỡng khí sẽ tự động rơi xuống từ hộc phía bên trên ghế ngồi của quý khách và từ trên trần trong phòng vệ sinh. Quý khách lưu ý gỡ bỏ khẩu trang trước khi sử dụng mặt nạ dưỡng khí. In case of decompression, it will automatically drop down from the passenger service unit above your head and from the ceiling in the lavatories. Passengers are requested to remove the medical mask if worn before using the oxygen mask. Quý khách kéo mạnh mặt nạ gần nhất, đặt lên mũi và miệng, choàng dây qua đầu rồi thở bình thường. Pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth. Put the headband tightly around your head and breathe normally. Quý khách hãy đeo mặt nạ cho mình trước, rồi trợ giúp cho người đi cùng. Put on your mask first and then assist others under your care. Áo phao được đặt bên dưới ghế ngồi của quý khách. Quý khách lưu ý không lấy áo phao ra khỏi vị trí khi không có thông báo của tiếp viên. The life vest is located under the seat. Passengers are requested not to remove the life vest from its location unless instructed by cabin crew. Trong trường hợp phải hạ cánh khẩn cấp trên nước, quý khách lấy áo và choàng qua đầu. In case of emergency ditching, to use it, slip it over your head like this. Vòng dây qua eo, cài khóa và thắt chặt dây. Clip on the waistband and pull it tight. Quý khách làm phồng áo phao tại cửa thoát hiểm bằng cách giật mạnh thẻ đỏ. At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tags to inflate your life vest. Nếu áo phao không phồng lên, quý khách có thể tự làm phồng áo phao bằng cách thổi vào miệng van. If it fails to inflate, blow into the tubes. Ngoài ra, trên áo phao còn có một đèn và còi để thu hút sự chú ý trong trường hợp cứu nạn. There are a light and a whistle to attract attention. Trên máy bay có 8 cửa thoát hiểm. Xin quý khách lưu ý vị trí cửa thoát hiểm gần nhất. There are 8 exits on the aircraft. Please locate your nearest exit. 2 cửa ở phía sau. 2 exits in the rear. 4 cửa ở giữa khoang hành khách. 4 exits in the middle. Và 2 cửa ở phía trước. 2 exits in the front. Trong quá trình thoát hiểm, quý khách lưu ý bỏ lại hành lý. During evacuation, leave your hand luggage. Nếu có khói trong khoang khách, quý khách hãy cúi thấp người và đi theo phía đèn thoát hiểm đến cửa thoát hiểm gần nhất. If there is smoke in the cabin, please bend low
and follow the emergency light to the nearest exit. Quý khách vui lòng đọc bản hướng dẫn an toàn được đặt ở túi ghế phía trước. Please read the safety information card stored in the seat pocket in front of you carefully. Đối với hành khách ngồi gần hàng ghế có cửa thoát hiểm, cần lưu ý đọc kỹ hướng dẫn mở cửa thoát hiểm trong bảng hướng dẫn an toàn bay. Passengers seated next to emergency exits are requested to study the operation of these exits in the safety information card. Tất cả các chuyến bay của Vietjet là chuyến bay không hút thuốc, bao gồm cả thuốc lá điện tử. Tất cả các khu vực đều có gắn thiết bị báo khói, bao gồm cả trong phòng vệ sinh. Xin cảm ơn. Smoking is prohibited on all Vietjet flights, including e-cigarettes and vaporizers. Smoke detectors are installed in every part of the aircraft, including lavatories. Thank you. Thưa quý khách, máy bay của chúng ta sẽ cất cánh trong vài phút tới đây. Xin quý khách lưu ý cài dây an toàn, dựng thẳng lưng ghế, gập bàn ăn phía